cái bài mà hoa trắng mà thôi cài trên áo tím á, nó có cái bài ngâm thơ á. Lâu quá không về thăm xóm đạo, từ ngày bến lửa cháy quê hương, khói bom che lấp vùng quê mẹ, che cả người thương nóc giáo đường. 10 năm trước em còn đi học áo tím điểm tô đời nữ sinh, hoa trắng cài duyên trên áo tím, em còn nguyên vẹn tuổi băng chinh. Quen biết nhau qua tình lối sớm, cổng trường đối diện ngõ lầu chuông, mỗi lần chủ nhật em xem lễ, anh học bài ôn trước cổng trường. Thuở ấy anh hiền mà nhát quá, nép mình bên gác thánh lầu chuông để nghe khe khẽ lời em nguyện thơ thẩn chờ em trước giáo đường. Mỗi lần tang lễ chuông ngừng đổ, hai bóng cùng chung một lối về, e lệ em cầu kính nho nhỏ, thẹn thùng anh đứng lại không đi. Sau 10 năm lẻ anh thôi học, nức nở chuông trường buổi biệt ly, rộn rã từng hồi chuông sớm đạo, tiễn nàng áo tím bước vu quy. Anh nhìn áo cưới mà anh ngỡ, chiếc áo tan chôn mái tóc sầu. Hoa trắng thôi cài trên áo tím, giữ làm chi kỷ vật ban đầu. Em lên xe cưới về quê chồng, dù cách đò ngang cách mấy sông, vẫn nhớ bóng vang thời áo tím, nên tình thơ ủ kín trong lòng. Từ lúc giặt ruồng vô xóm đạo, anh làm chiến sĩ giữ quê hương, giữ màu áo tím cành hoa trắng, giữ cả trường xưa nóc giáo đường. Giặt chiếm lầu chuông xây gác súng, súng gầm rúng đổ gạch nhà thờ, anh gom gạch nát xây tường cũ, chiếm lại lầu chuông giết kẻ thù. Nhưng rồi người bạn đồng sông ấy đã chết hiên ngang dưới bóng cờ. Chuông đổ chiều hôm em nức nở, tiễn anh ra khỏi cổng nhà thờ. Hoa trắng thôi cài trên áo tím, mà cài trên lớp áo quan tài, điểm tô công trận bằng hoa trắng, hoa tuổi học trò mãi thắm tươi. Ở trong đó có cái câu là: xe tang đã khuất nẻo đời, chuông nhà thờ đổ khóc người ngàn thu, từ đây tóc rủ khăn xô, em cài hoa trắng trên mộ người xưa đó.